56% phụ nữ thừa nhận từng bị quấy rối khi tập gym, nhiều hơn 2,68 lần so với thành viên nam tập gym chỉ có 21%. Dạ, em chỉ im lặng xong rồi bỏ đi thôi. Em bị chụp lén. Trong phòng gym, nơi người ta đến để rèn luyện bản thân, nhưng đôi khi môi trường tập luyện lại bị ảnh hưởng bởi những hành động vượt quá giới hạn, vô tình hay cố ý. Ranh giới giữa những hành động văn minh và quấy rối mong manh hơn bạn tưởng. Em nghĩ là đa số là gặp phải, và nhất là con gái. Đâu đó cả nam và nữ đều bị quấy rối và làm phiền ở phòng gym. Quấy rối tại phòng gym là một vấn đề cần được nhìn nhận một cách nghiêm túc. Video này sẽ bóc tách các hành vi tưởng chừng bình thường nhưng thực chất khiến nhiều người cảm thấy khó chịu, bị xâm phạm. Những thông tin có trong video này có thể sẽ khiến bạn phải suy ngẫm lại. Đây đúng là một chủ đề nóng, chủ đề rất là nhạy cảm vì chính sách của các nền tảng nên ekip đã phải lược bỏ bớt một số tình tiết. Dạ, em bị kiểu người ta chọc V1 của em. Em bị những người khác nhìn bằng một cái ánh mắt rất là khiếm nhã, nhìn vào tất cả mọi thứ trên cơ thể của em. Mình gặp phải một nam thanh niên có hành động biến thái, nhạy cảm, khiếm nhã trước mặt mình. Họ cố ý làm cái hành động đó cho mình xem. Em cảm thấy kiểu bị ngại với cả là khá là tự ti khi mà đến phòng gym tập. Em cảm thấy rất là khó chịu khi bị như vậy. Ngoài ra thì còn một cái vấn đề em bị chụp lén. Đầu tiên là mình cảm thấy ngạc nhiên tại sao lại có con người như vậy ra. Cái thứ hai là mình cảm thấy tức giận vì họ đã làm hỏng một cái buổi tập của mình, cảm xúc của mình, và mình cảm thấy bị xúc phạm. Nói chung là nhiều cảm giác đan xen nhưng mà phẫn nộ là nhiều. Thực ra thì đối với bản thân mình hoạt động trong lĩnh vực fitness này cũng nhiều năm rồi, cho nên là mình cũng đã được nghe rất nhiều câu chuyện của các bạn streamer kể cho mình về những cái hành động quấy rối làm phiền ở phòng gym. Đây là 1991 Fitness Entertainment, thương hiệu truyền thông giải trí thực tế đầu tiên trong ngành fitness dành cho các đối tác muốn hợp tác quảng bá trong nội dung. Ekip chúng mình sẽ để thông tin bên dưới. Nếu bạn thấy nội dung này hay, hãy bấm đăng ký kênh để tiếp thêm động lực cho ekip sản xuất nhiều nội dung về fitness hơn. Dạ, em chỉ im lặng xong rồi bỏ đi thôi. Một là em sẽ bỏ đi, hai là em tới quầy lễ tân nhờ check camera và bảo người ta phải xóa những tấm ảnh đó. Thường xuyên gặp phải những cái tình huống ví dụ như là bắt gặp những cái ánh mắt khiếm nhã hoặc là những cái điện thoại giơ lên, mình có cảm giác giống như là họ đang quay lén và chụp lén mình. Mình là một con người khá thẳng thắn nên khi gặp phải những tình huống đó thì ra phần mình đối đầu trực tiếp. Hầu như thì ba bạn đó đều có những cái điểm chung về quấy rối ở phòng gym. Một khảo sát của Run Rapid dựa trên 3.774 hội viên phòng tập, 1.107 nữ và 2.667 nam cho thấy có đến hơn 56% phụ nữ thừa nhận từng bị quấy rối khi tập gym, nhiều hơn 2,68 lần so với thành viên nam tập gym chỉ có 21%. 92,31% các trường hợp quấy rối phụ nữ không được báo cáo. Trong số các thành viên nữ của phòng tập thể dục từng bị quấy rối, 25,65% ngừng sử dụng phòng tập hoàn toàn hoặc chuyển sang phòng tập khác. 28,69% cảm thấy không an toàn hoặc không thoải mái tại phòng tập thể dục của họ. 30,13% đã thay đổi thói quen tập luyện, lịch trình hoặc tránh một số khu vực nhất định tại phòng tập. 20,19% thay đổi quần áo hoặc ngoại hình khi đến phòng tập thể dục. Quấy rối tại phòng tập có liên quan đến vấn đề giữ chân khách hàng lớn nhất của toàn ngành công nghiệp phòng tập. Tác động của những vụ việc này không chỉ dừng lại ở những người trực tiếp liên quan. Hơn 50% hội viên từng chứng kiến hoặc nghe nói về quấy rối tại phòng tập cho biết họ bị ảnh hưởng tiêu cực. Thông tin chi tiết về khảo sát này, ekip sẽ để link bên dưới. Tại sao những hành vi này cứ tiếp diễn, ngay cả ở những nơi tưởng chừng rất văn minh? Mình nghĩ thì cái vấn đề mà quấy rối tại phòng gym là một vấn đề cần được nhìn nhận một cách nghiêm túc, bởi vì ai cũng muốn mình có một cái môi trường tập luyện thể dục thể thao tích cực và văn minh. Sau những cái giờ làm, giờ căng thẳng thì đây là một cái nơi mà mọi người đến để giải stress. Và nếu thật là không may khi mà bước vào không được sự thoải mái, không được sự tôn trọng, về bản chất không nhất thiết là phải nói chuyện trực tiếp đụng chạm mới gọi là quấy rối đâu. Sự xem nhẹ và phủ nhận trải nghiệm của nạn nhân này là một dạng thao túng tâm lý gaslighting, khiến người bị hại cảm thấy đơn độc và tin rằng cảm xúc của mình là sai trái. Vấn đề không nằm ở một cái liếc mắt mà là ở ánh nhìn soi mói, tình dục hóa, khiến người khác mất đi cảm giác an toàn.
Theo giáo sư tâm lý học Liv Edward Ortizon Kenner, nạn nhân của bất kỳ hình thức quấy rối tình dục nào, dù là thể chất hay không, đều có liên quan đến các triệu chứng trầm cảm và lo lắng. Trong trường hợp nghiêm trọng, nó có thể dẫn đến rối loạn căng thẳng sau sang chấn PTSD. Thật ra thì mình nghĩ là các tình huống quấy rối sẽ xảy ra nhiều, kể cả bản thân mình thì cũng đâu đó một vài lần mình đã gặp những trường hợp tương tự giống các bạn. Theo bạn thì những hành động nào được coi là quấy rối nhiều nhất của phòng gym? Em nghĩ chắc là kiểu ánh mắt khi mà mình nhìn vô cái người đang tập á, với cả là chụp lén. Em nghĩ là có nhìn khiếm nhã và chụp lén. Mình nghĩ nguyên nhân của cái việc quấy rối là từ nhận thức và cái cách cư xử thiếu tôn trọng giữa người và người. Em cảm thấy như thế nào nếu như em là người bị những hành động đó ở phòng gym? Em cảm thấy khó chịu và cảm thấy mình bị làm phiền. Em nghĩ là em sẽ rất là tức giận, kiểu rất là bức xúc. Khi nói đến quấy rối phòng gym thì các bạn sẽ nghĩ về phía nữ nhiều hơn, nhưng mà thật ra thì đâu đó cả nam và nữ đều bị quấy rối và làm phiền ở phòng gym. Nếu mà gặp phải tình huống như vậy thì em sẽ xử lý như thế nào? Em sẽ đến quầy lễ tân nhờ check camera giùm, kêu người ta xóa hết tất cả những gì liên quan đến em. Dạ chắc em sẽ nói lại họ xong rồi cũng đi thôi. Một là em sẽ tới nói chuyện trực tiếp với người ta luôn, hai là em sẽ có thể là em bỏ đi luôn. Tình huống mà bị quay lén chụp lén thì mình sẽ nhìn thẳng vào cái người đang có hành động nhìn mình, hoặc là mình sẽ tới nói trực tiếp. Thì khi mà hai ánh mắt giao nhau thì ánh mắt của mình khá kiên định, nên những người ta có hành động đó thì người ta sẽ rụt rè á, người ta sẽ bỏ đi chỗ khác. Em nghĩ là em sẽ gọi cho bộ phận lễ tân để họ giải quyết cho em. Với nhu cầu tập luyện ngày càng phát triển, kéo theo nhiều phòng gym mọc lên, hiện nay có rất nhiều phòng gym tích cực và nghiêm túc trong việc bảo vệ khách hàng trước những vấn đề quấy rối. Tuy nhiên, đây cũng là vấn đề nhạy cảm đòi hỏi quy trình xử lý khéo léo của phòng gym để bảo vệ thương hiệu, bảo vệ khách hàng, tránh những khủng hoảng truyền thông xảy ra. Em nghĩ là các bạn nên nói lại để người ta nghĩ mình không có hiền để chọc mình. Em nghĩ là mọi người cũng sẽ có những cái biện pháp để tự bảo vệ bản thân mình. Theo mình thì các bạn nên mạnh mẽ, im lặng là mấy bạn đang tiếp tay cho những người đó. Các chỗ mình tập họ cũng rất là tích cực xử lý những cái chuyện như vậy. Với cương vị là một chủ phòng tập thì mình đã xây dựng một cái phòng tập khép kín dành cho nữ. Tất cả mọi thứ ở đây giống như là quay phim, chụp hình, lời ăn tiếng nói, những cái cử chỉ hành động với nhau mình đã được thống nhất và thảo luận trước, đặt ra một cái quy luật ngầm để mọi người luôn tôn trọng. Khi mà bạn không phải là người trực tiếp bị làm phiền nhưng bạn thấy người khác bị làm phiền thì mình nghĩ các bạn cũng nên có một cái hành động gì đó để ngăn chặn cái chuyện đó. Và kể cả các bạn bị làm phiền thì các bạn cũng nên phản kháng mạnh mẽ để bảo vệ quyền riêng tư cá nhân của chính bản thân mình. Bởi vì khi mà chọn một cái nơi phòng gym, đối với mình nó cũng sẽ rất là quan trọng. Và nếu có vấn đề gì xảy ra, cảm thấy là có những cái tình trạng không hay xảy ra, mình nên báo cáo ngay cho quản lý hoặc là chủ phòng tập để giải quyết những cái vấn đề để nó không có đi sâu hơn, góp phần cho chủ phòng tập quản lý bảo vệ cái phòng tập của họ nhiều hơn. Có những phòng gym họ rất là gay gắt trong cái vấn đề xử lý những hành vi quấy rối, hoặc có thể là cắt thể tập của thành viên quấy rối người khác. Nếu bạn đã từng trải qua hoặc chứng kiến một tình huống tương tự, hãy chia sẻ câu chuyện của bạn dưới phần bình luận. Mỗi câu chuyện được kể là một viên gạch giúp nâng cao nhận thức. Sự chia sẻ của bạn có thể là động lực để ai đó dám lên tiếng và tìm lại sự an toàn cho chính mình. Thì chúng ta cùng chung tay để cho trong tương lai sẽ không có nhiều hành động này diễn ra nữa. Cơ bắp tạo nên sức mạnh thể chất, nhưng sự tôn trọng mới là thứ tạo nên sức mạnh thật sự.